I am vengeance. Batman, một siêu anh hùng mà có lẽ đã vô cùng quen thuộc với các khán giả đại chúng trên khắp thế giới. Và không những trở nên quen thuộc trên phim ảnh lẫn truyện tranh, mà anh còn là một gương mặt vô cùng nổi tiếng trong làng game thế giới nói chung và làng game siêu anh hùng nói riêng. Khi nói về game Batman, chúng ta không thể không nhắc đến series Batman Arkham kinh điển, và sắp tới là màn comeback trong Suicide Squad Kill the Justice League. Vậy thì hôm nay, chúng ta hãy cùng xem lại lịch sử phát triển của kỵ sĩ bóng đêm trong làng game để có thể chuẩn bị trong màn comeback của anh sắp tới nhé. Lưu ý, chúng tôi sẽ chỉ liệt kê những game tiêu biểu có ảnh hưởng quan trọng đến quá trình phát triển và chúng ta cũng sẽ không nói về cái này. Thông tin trong video được tham khảo từ Wikipedia, IGN và nhiều trang báo khác. Và đêm đã đến để chơi game. Let's go! Batman có lần debut đầu tiên trong tựa game cùng tên vào năm 1986. Được sản xuất bởi studio Ocean Software và Packin Video cho những chiếc máy tính gia đình và game thùng như Amstrad, ZX Spectrum và MSX. Tổng thể trò chơi có thể được coi là tạm ổn khi nó thuộc cơ chế game đi cảnh khá phổ biến và cũng thuộc dạng vắt não khi chơi game. Nên lúc ra mắt thì tựa game đã nhận được khá những nhận xét tích cực từ những tạp chí nổi tiếng lúc đó như Sinclair, Computer and Video Games. Đây cũng góp phần trở thành bệ phóng vững chắc cho những lần xuất hiện tiếp theo của Batman về sau. Batman Caped Crusader. Tiếp nối thành công của phần game trước đó, 2 năm sau, studio Ocean Software tiếp tục phát hành một tựa game nữa có tên là Batman Caped Crusader. Game có phong cách thiết kế khá giống với các trang truyện tranh với nền đồ họa gợi nhớ về thời kỳ Silver Age của ngành công nghiệp này. Đồng thời chia ra 2 phần nhiệm vụ cho người chơi được lựa chọn đối đầu với ác nhân Penguin hoặc tên hề Joker. Và vẫn như tựa game trước đó, mảng giải đố của game vẫn được xây dựng khá chỉn chu, đem lại nhiều thử thách cho người chơi. Batman 1989. Một năm sau, bộ phim Batman của đạo diễn Tim Burton đã làm mưa làm gió tại rạp, tạo ra danh tiếng vô cùng lớn cho siêu anh hùng tai rơi. Và cùng thời điểm đó thì tựa game ăn theo phim Batman The Movie dành cho hệ máy Amiga được ra mắt. Đồng thời đây cũng là tựa game Batman cuối cùng mà Ocean Software đụng tay đến trước khi nhường lại cho những hãng game khác. Khác với những phần tiền nhiệm trước đó, thì lần này mảng hành động của game đã được chăm chút hơn, và game cũng đã đạt được những thành công nhất định. Và chúng ta không thể không nhắc đến game Batman The Video Game của Sunsoft, được phát hành trên hệ máy NES. Dù được quảng bá bằng hình ảnh logo của phim Batman 1989, game có nội dung hoàn toàn khác và chú trọng hoàn toàn vào mảng hành động thay vì giải đố. Game được đánh giá là một trong những game siêu anh hùng hay nhất trên hệ máy NES, đồng thời là một tựa game có độ khó cao ở thời điểm ra mắt. Batman The Video Game cùng với Batman The Movie đã chốt sổ thời kỳ đầu của dòng game Batman một cách hoành tráng. Đến với thập niên 90 thì những tựa game về Batman đã có phần trở nên thịnh hành hơn đối với xu hướng chơi game thời bấy giờ. Một phần là vì những bộ phim Batman thời điểm đó gần như chiếm một lượng khán giả vô cùng lớn trên màn ảnh rộng cũng như màn ảnh nhỏ. Khi có đến tận 4 phim về Batman được ra rạp, đặc biệt là những series hoạt hình cực kỳ ăn khách trên những chiếc TV thời bấy giờ. Vậy nên những tựa game về người rơi của chúng ta có xuất hiện nhiều hơn cũng là lẽ đương nhiên. Nổi bật trong số đó là phần tiếp theo của Batman The Movie là Batman Returns, với 8 phiên bản trải dài trên khắp các hệ máy khác nhau, mang thể loại side-scrolling beat'em up, game đánh đấm đi cảnh. Tuy game không được đánh giá cao như phần đầu tiên, nhưng nó cũng phần nào thể hiện được sự quan tâm của các nhà làm game dành cho Batman đã tăng vọt. Ngoài những game solo, anh rơi của chúng ta cũng đã có lần tụ họp với các thành viên Justice League trong tựa game đối kháng Justice League Task Force. Game được sản xuất bởi Sunsoft và cha đẻ của Diablo, Blizzard. Tựa game đem đến sự góp mặt đông đảo của dàn anh hùng lẫn phản diện của vũ trụ DC. Gần cuối những năm 90, chúng ta có bộ phim có thể được coi là đáng quên nhất của Batman, khi nó đón nhận vô vàn những lời chỉ trích từ giới phê bình lẫn người hâm mộ. Đó là Batman and Robin. Nhưng cái tên đó không chỉ xuất hiện trên mặt trận điện ảnh, mà còn trên mặt trận trò chơi điện tử nữa. Đây đồng thời cũng là tựa game thế giới mở đầu tiên trong dòng game. Yup, trước cả Batman Arkham City. Trong game bạn có thể lái chiếc Batmobile đi vòng quanh khám phá Gotham. Sao nghe cứ như Batman Arkham Knight trên PS1 vậy? Dù vậy thì game vẫn nhận được vô vàn ý kiến trái chiều. Có lẽ một phần cũng là vì bộ phim trên rạp đã không được đánh giá tích cực cho lắm, và cơ chế game có phần hơi blur. Kết thúc những năm 90 với những cảm xúc vui buồn lẫn lộn, có nốt thăng trầm và cả những nốt khá là kỳ quặc. Giờ chúng ta hãy bước sang thập niên 2000. Lúc này, công nghệ làm game đã có những bước phát triển vượt bậc khi công nghệ 3D đã được ứng dụng rộng rãi và phổ biến hơn. Kéo theo đó là sự phát triển của vũ trụ hoạt hình DC, hay còn được gọi là DCAU.
ngày càng trở nên rộng lớn hơn. Nắm bắt được xu thế, các hãng game đã không ngừng sản xuất ra những tựa game để phát triển thêm vũ trụ này. Trong đó Batman là nhân vật được ưu tiên nhất. Khi chúng tôi tính sơ qua từ năm 2000 đến 2004 thì chắc cũng đã có hơn 10 tựa game lớn nhỏ khác nhau được phát hành trên đa hệ máy, trải dài từ nhóm Justice League hiện tại cho đến tương lai xa xôi của Batman Beyond. Thậm chí là có game chơi được trên trình duyệt web nữa. Tua đến năm 2005, sau một quãng thời gian dài vắng bóng trên màn ảnh của mình, thì Batman cuối cùng cũng đã trở lại với sự chỉ đạo của đạo diễn tài ba Christopher Nolan. Kéo theo sự thành công của phần phim này thì Warner Bros cũng đã phân phối bản quyền làm game cho EA. Sau đó, EA đã chịu trách nhiệm phát hành game Batman Begins với studio đảm nhiệm phát triển là một hãng game ở Anh là Eurocom. Nhìn chung thì nó đã phần nào khắc họa được những khía cạnh quen thuộc của Batman như cơ chế stealth, đánh đấm, những công nghệ tiên tiến, lái Batmobile, cũng như có sự tham gia lồng tiếng của những diễn viên trong phim. Tiếc là game vẫn không được đánh giá cao lắm vì cơ chế có phần lặp lại khá nhiều. Thế nhưng nó là tựa game đã đưa những cơ chế làm tiền đề để các tựa game Batman sau này nói theo. Tiêu biểu là series Batman Arkham. Cũng trong thời gian đó thì dòng game Lego cũng bắt đầu thịnh hành và Lego Batman ra đời. Sau đó là những phần Lego Batman khác tập hợp cả những anh hùng và phản diện của DC. Những tựa game này đã thu hút một lượng đông đảo fan nhí. Quay trở lại với những phần game chính. Sau phần đầu tiên có thể coi là khá ổn áp cũng như là chuẩn bị cho phần phim Batman tiếp theo của Christopher Nolan. Tựa game được phát triển bởi Pandemic Studios, được biết đến với những series đình đám như Star Wars Battlefront và Destroy All Humans. EA tiếp tục là đơn vị phát hành tựa game này. Game ban đầu được lên kế hoạch theo phong cách hoạt động tuyến tính giống Batman Begins, nhưng về sau đã được thay đổi thành thế giới mở để phù hợp hơn với phần phim trên rạp. Tuy đã được lên kế hoạch từ năm 2006, nhưng đến tận thời điểm The Dark Knight ra mắt thì tựa game vẫn gặp vô vàn vấn đề khác nhau, từ khâu thiết kế tới tỷ lệ khung hình. Và rồi chính deadline quá gấp rút đã khiến tựa game Batman The Dark Knight của chúng ta đã bị hủy bỏ trong tiếc nuối. Sự ra đời của một huyền thoại. Trong cái rủi lại có cái may. Sau khi tiêu tốn cả $1 triệu về hủy bỏ tựa game The Dark Knight thì EA đã quyết định hoàn trả lại quyền làm game cho Warner Bros. May mắn là trước đó, Eidos, một hãng phát triển game ở Anh, cũng đã giành được quyền làm game Batman vào năm 2007. Đồng thời Eidos đã liên hệ với studio game non trẻ năm ấy là Rocksteady để thực hiện một tựa game về kỵ sĩ bóng đêm. Và chắc hẳn bạn đã biết tựa game đó tên gì rồi phải không? Ra mắt vào năm 2009, Batman Arkham Asylum đã nhận được vô số lời khen từ phía các nhà phê bình và người hâm mộ khi kết hợp nhuần nhuyễn những yếu tố cốt lõi của nhân vật Batman trong suốt 70 năm hình thành vào trong một tựa game. Và dù đã ra mắt được hơn một thập kỷ, nhưng nó vẫn là một tượng đài vững chắc trong lòng cộng đồng game thủ và người hâm mộ. Tiếp theo sau đó có thể nói là thời kỳ hưng thịnh của dòng game Batman, khi liên tục có những sản phẩm game vô cùng chất lượng như Arkham City, Arkham Origins, Arkham Knight, Arkham VR, dòng game Lego Batman, dòng game Batman Telltale và những tựa game đối kháng như Injustice, phiên bản game dựa theo bộ phim The Dark Knight Rises trên các nền tảng di động, hay tựa game cho những hệ máy cầm tay như Blackgate. Chuẩn bị cho những điều mới mẻ. Và bây giờ chúng ta hãy cùng trở lại hiện tại. Sau kết thúc của phần game Arkham thứ tư là Batman Arkham Knight, thì người hâm mộ vẫn đang mong chờ sự comeback của anh rơi sau một quãng thời gian dài chờ đợi mòn mỏi. Khi mà trận điện ảnh vào hoạt hình vẫn cho thấy sức hút khó cưỡng của kỵ sĩ bóng đêm, thì Gotham Knights dường như là tựa game không thể thỏa mãn được người chơi, khi nó vẫn bắt gặp rất nhiều vấn đề và có phần thụt lùi so với những phần game Batman trước đó. Vì vậy, có lẽ điều mà người hâm mộ quan tâm nhất là việc Batman của vũ trụ Arkham chính thức comeback trong Suicide Squad Kill the Justice League. Đồng thời đây cũng là lần góp giọng cuối cùng của cố diễn viên Kevin Conroy. Và video đến đây là kết thúc. Hy vọng các bạn có thêm những kiến thức sau khi xem. Nếu có chi tiết sai sót hoặc thiếu hụt thì các bạn cũng đừng ngần ngại comment phía bên dưới hoặc gửi email đến địa chỉ mà chúng tôi đã để ở phần mô tả. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Chúng tôi là Đêm Chơi Game.